become such a free. We've all heard of the writer Chúng ta từng whose nghe nói đến ideas are nhà flowing văn, so những người mà có ý quickly tưởng trôi their chảy nhanh hands đến mức can't mà keep đôi up. khi The họ không thể story viết theo is kịp. basically writing itself. Or the film À, director who câu has a chuyện về cơ bản là tự conversation with viết. an actor Đạo diễn thì between trò chuyện takes, cùng với diễn and viên something giữa just những cái cảnh clicks quay. and it brings Chỉ cần out một cú the click most chuột họ có thể tạo ra incredible được một cái performance cuộc trình that diễn electrifies tuyệt the vời. whole set. Now, I haven't experienced many of those magical moments, Tôi chưa and I từng trải used to qua cái think khoảnh that's khắc như because I'm thế. not creative enough, Và and that I tôi nghĩ là need mình to chưa đủ sáng tạo. find Tôi cần tìm inspiration, cảm hứng. whatever that actually means. But then I thought about it a bit Nhưng tôi more nhận ra and rằng tất realized cả that all of these những cái khoảnh moments khắc of kỳ creative diệu sáng magic tạo seem to have one thing đều in có common. một điểm chung. The director, for example, it's Ví only dụ như natural đạo to diễn, wonder chúng ta what thắc they mắc said đạo to the diễn actor nói gì that cùng với sparked diễn such a viên brilliant để performance, tạo nên một màn trình while diễn xuất sắc. ignoring that in order for the conversation to happen at all, Đạo diễn the director first had to trước decide tiên phải quyết định that the last take wasn't cảnh good quay cuối enough. cùng không đủ And the hay. writer, we Còn might kịch wonder bản, what gave them điều such gì a đã mang free lại cho flow of họ một cái nguồn inspiration to cảm be hứng able tự to write do so để có thể viết một cách fluently. trôi chảy. But we don't talk about how after they'd passionately dumped all their ideas on the page, Chúng ta they không then bàn đến cái decided việc to sau khi họ rewrite the story quyết định viết many đi viết lại câu times, chuyện nhiều lần, laboring miệt over mài với every từng câu từng phrase. chữ. So here's the theory. Before and Trước và after sau mỗi một ý every tưởng great hay thì idea, sẽ luôn có người nói someone's got to say, that's still not good nó chưa đủ enough. tốt. And maybe I'm a pessimist, Tôi là một but người I bi think quan, that có lẽ that thế. discontentment Nhưng cái sự is bất what mãn đó chính drives là điều thúc đẩy creativity, cái not sự sáng tạo, these magical chứ không moments phải of là gleeful những cái khoảnh khắc inspiration. của What nguồn we're cảm hứng. essentially dealing with is modified perfectionism, i.e. the refusal to accept almost Chấp nhận anything hầu hết mọi thứ short chưa of near hoàn hảo. perfection. Đó không phải là And một cái that's lối not an sống easy dễ way to dàng. live. It makes it painful to look at our Thật own đau work. đớn khi We're mà more nhìn likely lại cái công to việc be của chính mình, emotionally affected when it khi mà does dễ bị go ảnh hưởng về wrong. mặt cảm xúc We can hơn get khi gặp trục stuck trặc. rejecting Chúng all ta có our thể gặp khó ideas khăn before từ giving chối them tất a cả real các ý tưởng trước chance. khi mà cho We could chúng một cái easily cơ hội thực sự. obsess over almost perfecting one small detail Bị when ám we ảnh should bởi be việc gần looking như at là the phải hoàn thiện overall từng chi tiết project. nhỏ. Because we see those flaws so Chúng ta clearly, nhìn thấy it makes it hard to những put cái our sai work sót out there. Hard to quá dễ dàng, stick to deadlines, khó hard để to hoàn thành keep công a việc khi mà sát work-life thời hạn, balance. khó We giữ may cân bằng never giữa công truly việc và cuộc accept sống. compliments about our Chúng ta work không bao giờ chấp nhận because được we're too những busy agreeing về with cuộc our sống và chúng critics. ta quá bận And so rộn. wouldn't it actually be nicer to avoid all that and just be content Vì with our thế current sẽ work tốt hơn nếu and tránh tất cả những abilities? điều đó We và could hài lòng choose the với công jobs việc, that we know khả we năng can hiện tại handle, của chính mình. never going for one we feel underprepared or underqualified Công việc for. mà chúng ta biết We có could thể do the đảm bare đương được, minimum nhưng of không bao giờ work chọn công việc mà rather chúng ta than cảm spending thấy our chúng own ta chưa bao giờ time đủ and trình độ. money going the extra mile for the project. And we could tailor our work Thay to vì what's dành been thời successful gian và in the tiền bạc của mình past để đi xa hơn rather cho than những cái dự putting án, ourselves out there chúng with ta something có thể risky. Now, điều I've chỉnh done công all việc of that, and sure, it's easier, but phù hợp the với path mình. is smooth and flat. It leaves you kind of numb. Whereas the alternative is to say, that's still not good enough, and take the path full of risks and fears, doubt and exhaustion, instability and stress, and yes, it Những cái con brings you đường plenty of those low points. Trong khi giải pháp thay thế thì nói rằng là những cái điều mà chưa đủ tốt thì cần đi theo một cái con đường nó sẽ rủi ro, bao gồm có rủi ro, sợ hãi, nghi ngờ, kiệt sức, bất ổn, căng thẳng. Nó mang lại cho bạn nhiều điều hấp dẫn, thế nhưng nó cũng mang lại một cái cảm giác bồi hồi. But with it, the thrill of the highs. It's like we know that the stories we're writing need Chúng ta conflict. biết rằng những cái câu So chuyện mà mình why are đang we viết so scared of it in thì our actual lives? luôn có xung đột. Now, I'm not sure what to call this. Maybe I hate my work syndrome. Tôi Or ghét hội chứng constructive công việc hoặc là pessimism. cái sự bi quan mang Yeah, tính that's better. Where xây we're dựng của quick chính to mình. find the flaws, but then we make use of them. Chúng ta nhanh Here's chóng a tìm ra real những world sai sót example. và sau đó This thì tận dụng room chúng. is a mess. It has been for a while, and it will continue to be. Now, I could tell myself that's because I'm not good at cleaning,
or that I don't have time. But that's not really true. The reason I won't clear up is because I'm content with the mess. And contentment is the enemy of Nhưng progress. điều đó có But một of lý course, that do doesn't mean that làm tôi không sáng tỏ, đó discontentment là tôi hài lòng với solves sự lộn xộn everything. và sự hài lòng The other của day I chính là went rock thể phục climbing của sự and tiến bộ. I was not content with my abilities at all. I could easily tell that I was not doing well. I had that feeling of this isn't good enough. But instead of using Những cái điều đó thì không có nghĩa là một cái sự bất mãn được giải quyết bằng mọi thù hận, không được giải quyết bằng mọi thù hận. Nhưng mà ờm, khi và cái sự không hài lòng cùng với cái khả năng leo núi của mình, tôi nhận ra rằng là tôi đã làm không tốt, tôi có cảm giác tiêu cực, tôi làm chưa đủ tốt và tôi đã lấy đó làm động lực. that as fuel to keep me going, I just gave up and thought, you know what, climbing isn't for me. Leo núi không dành And cho that's tôi. the trap that so many Đó of là us một cái fall bẫy into. mà nhiều người Now, trong I chúng ta don't thường mind rơi if vào. that happens with Thành thật climbing, mà to be nói honest. thì tôi không bận But tâm when đến I'm những điều writing a đó script, xảy or ra khi giving mà leo feedback núi, to a nhưng collaborator, khi tôi đang or viết kịch searching bản for a filming location, hoặc đưa I ra want to see the flaws phản hồi, rather than quickly going, yeah, that'll do. But most importantly, I need to remember that all of this discontentment, all of tất cả this cái sự bất self-doubt mãn và cái sự nghi doesn't ngờ mean bản we thân should quit. không có It nghĩa means là we're chúng ta actually đi bỏ onto cuộc. something. Nó có Because nghĩa the là people chúng ta who đang hướng feel the tới một sting cái of their own điều gì đó, inadequacies bởi vì and then keep chúng ta cảm working thấy at nhức it, nhối và they are chúng the ta cảm thấy ones thiếu sót. who eventually find the Sau đó magic. chúng ta tiếp tục làm việc và tìm ra phép thuật cho chính mình.